Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Thầy cô giáo từ trước đến nay vốn đã quen với những trò nghịch ngợm hết thuốc chữa của tuổi học trò. Dù luôn cố gắng tìm cách trị, nhưng vẫn không thể đảm bảo được lũ nhóc quỷ nhì ma lại bày thêm nhiều trò mới. Không chỉ để cho bạn bè, mà đến cả thầy cô cũng không thoát khỏi mong vuốt của tụi nhỏ quỷ nghịch ngợm này. Và cái kết đôi khi rất hết hồn. Thời còn đi học, bà đã cho thầy cô bằng những chiêu trò gì khai thật đi nào. Để xem các bạn có vượt qua được độ tròn đầy bá đạo của các cô cậu học trò trong video hôm nay không nhé. Để biết đó là những trò quỷ quái nào, các bạn hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá qua video Tuổi thơ bá đạo với 8 trò tròn bá đạo của học sinh Việt Nam. 8. Dọa ma cô giáo. Dọa ma thì tất nhiên phải lừa cô giáo rồi, chứ mà chọc đến thầy giáo bằng trò này thì chắc chỉ có ăn roi vào mông. Số là nhân dịp lễ Halloween, các cô giáo trở thành mục tiêu trêu đùa của cả lớp. Như trường hợp này, một nam sinh quấn băng gạc trắng kín người kiểu xác ướp Ai Cập đứng phía sau cửa lớp. Cũng như mọi ngày, cô giáo trẻ háo hức bước đến lớp với bao suy tư về bài dạy trong tiết học sắp tới. Và đến khi mở cửa ra, khỏi phải nói, cô giáo suýt rụng tim và bỏ chạy khi thấy xác sống loe ngoe. Tiếng la thất thanh của cô giáo trở thành niềm sung sướng của lũ học sinh lắm chiêu nhiều trò đang ngồi trong lớp. Hay như trường hợp này, hai giáo viên đang vui vẻ trò chuyện ngoài hành lang và cùng nhau rảo bước đến lớp. Các cô không ngờ rằng có món quà đáng yêu đang chờ phía trước. Và khi vừa bước vào cửa lớp, cô đã bị một vô diện to đùng nhảy bổ vào người. Cô giáo được một phen hoảng hồn, nhưng lại cười vui sướng vì rõ ràng không có cớ nào dặn được đám học sinh đáng yêu này. Bên cạnh đó, không hiểu cảm giác của cô giáo sẽ như thế nào khi mở cửa lớp thấy một đống xác chết la liệt trên bàn. Chắc là trước thì hú hồn chim én, sau lại cười vui vẻ về cái đám quỷ yêu đáng yêu này. 7. Tròn các bạn ngủ gật. Dân mạng thường truyền tai nhau câu nói đừng ngủ trong khi đám bạn còn thức. Cái gì cũng có lý do hết các bạn à, và nói dường như đúng trong rất nhiều trường hợp. Như cậu bạn này chẳng hạn, thay vì được ngủ giấc ngon lành trong lớp, các bạn của cậu ấy đã có màn tròn bá đạo bằng cách vỗ tay. Theo phản ứng cậu cũng vỗ tay khi giọng mình tỉnh giấc. Còn các bạn trong lớp thì được trận cười vỡ bụng. Và cả đây nữa, trét đầy kem lên tay của bạn đang ngủ và cái kết không ngoài dự đoán. Chuyện chỉ có gì đáng nói nếu có bạn này ngủ một cách bình thường, đằng này trước mặt lại có tấm bảng đang hồi tưởng kiến thức lý, đừng làm phiền, hay cái thông báo ngủ rồi nhé. Có bạn nào đã từng là thủ phạm hoặc nạn nhân của những màn trò này thời còn đi học không nhỉ? Nếu có, chắc các bạn đã rút ra được bài học kinh nghiệm. Nếu không muốn nhận cái kết chán như thế này thì đừng nên ngủ gật, bởi sẽ có rất nhiều những trò nghịch ngợm diễn ra khi bạn đi tìm chu công. Chưa hết đâu nhé, xét về độ quái và hài hước thì các thầy cô giáo cũng không thua kém gì học trò của mình. Như trường hợp của cậu học sinh mẫu giáo này, khi cậu bé đang ngủ gục đã bị cô giáo mình cho bằng cách kêu các bạn vỗ tay, thế là theo phản ứng cậu giật mình tỉnh dậy và cũng vỗ tay theo trong sự ngơ ngác. Còn các bạn thì được trận cười ra hồn. 6. Giả ngủ gục để tròn thầy giáo. Còn gì đáng giận hơn trong khi giáo viên đang hăng say giảng bài trên bục, lại có một học sinh ngủ gục trong lớp. Thế nhưng lợi dụng tâm thế này, lũ học trò tinh nghịch đã có màn tròn thầy giáo hết sức ngoạn mục, khiến cộng đồng mạng không khỏi phi cười. Cụ thể, khi đứng trên bục giảng, thầy giáo phát hiện một học sinh đang ngủ gục ở gần phía cuối lớp. Học sinh này úp mặt xuống bàn, trùm mũ kín mít như đang ngủ rất say. Do đó, thầy giáo xuống tận nơi để nhắc nhở. Tuy nhiên, ngay khi vừa mở mũ của học sinh này, thầy giáo đã phải giật mình. Hóa ra, học sinh mà thầy chú ý chỉ là một hình nộm, bên trong chiếc áo chỉ là một cái mũ bảo hiểm. Khi biết mình bị lừa, thầy giáo có vẻ bối rối, còn cả lớp bật cười. Có lẽ đây chỉ là một trò nghịch ngợm của một học sinh nào đó, hoặc cũng có thể là âm mưu của cả lớp. Câu nói nhóc quỷ nhì ma thứ ba học trò chưa bao giờ là sai với các cô cậu học trò, đúng không nào các bạn? Năm. Cho cả lớp nghỉ học. Nhớ về thời đi học, chắc chắn mọi người luôn ấn tượng về hai kiểu thầy cô giáo. Một là những thầy cô giáo rất nghiêm khắc với những lời nói và hành động in sâu trong đầu học sinh. Hai là thầy cô giáo cực hiền lành, dễ thương và nhiều lúc lại trở thành nạn nhân của những trò đùa tinh quái. Mới đây, cư dân mạng đã được một phen cười lên bờ xuống ruộng khi chứng kiến một màn tròn cô giáo của tập thể cả lớp. Sau tiếng trống vào lớp, thay vì cả lớp sẽ ngồi ngay ngắn vào ghế chờ cô giáo vào giảng bài, thì học sinh lại khóa trái cửa không cho cô vào. Sau khi khóa trái cửa, học sinh dồn về phía cuối lớp, cúi người xuống để trốn không cho cô thấy. Và chuyện gì đến sẽ đến, cô giáo đứng trước cửa lớp bất lực vì không được vào, còn lũ học trò được trận cười sung sướng đã treo được cô. Tuy nhiên dù là nạn nhân, nhưng cô giáo cũng không nỡ lòng trách mắng học sinh mà thả một câu sương sương trêu đùa. Ngày mai mời phụ huynh lên họp tập thể.
Khỏi phải nói, cả lớp đã có thêm được một trận cười vang vì cô giáo chủ nhiệm quá dễ thương. Đúng là nhắc quỷ nhì ma thứ ba học trò, còn giáo viên là đặc biệt. 4. Ném đá giấu tay. Một trong những màn tròn đi vào huyền thoại mà chắc bạn đã từng một lần sử dụng qua trong thời gian mình cấp sách đến trường, đó là ném đá giấu tay. Ai đã chơi trò này thì điểm danh bên dưới nhé. Nhắc là các bạn nam thì khỏi phải nói, khi vô duyên vô cớ bị trùm áo và một màn đánh hội đồng diễn ra trong chua xót, để rồi khi tóc áo ra thì không biết ai là thủ phạm để mà trả đũa. Thế mới đau chứ. Cách trò này cũng được cộng đồng mạng sử dụng nhiều và đa phần đều tạo ra tiếng cười cho người xem. Trong khi đó, cùng với những màn ném đá giấu tay kinh điển thì ở các bạn nữ có vẻ diễn ra nhẹ nhàng hơn, hoặc là bị chọt, bị kéo áo, kéo tóc phía sau lưng. Nhưng không thể nào biết đứa nào làm, và đôi lúc những bạn nóng tính võ công cao thì lại có những màn trả đũa vô cùng oan ức cho người phía sau. Để phục thù các cậu quỷ thì những thầy cô giáo cũng có những pha tròn cực gắt và không kém phần gây thốn cho các cô cậu học trò của mình. Nhân ngày 1 tháng 4, hay còn gọi là ngày cá tháng 4, ngày nói dối, một số thầy cô giáo đã có cú lừa ngoạn mục khi vừa bước vào lớp đã ghi ngay kiểm tra 15 phút hoặc kiểm tra 1 tiết. Thế là cả lớp đứng hình trong sự bàng hoàng vì có kịp ôn bài hay chuẩn bị tài liệu đâu mà kiểm với cha. Nhưng vài phút sau, cô lại bảo lừa đấy, ngày cá tháng 4, và gần như tim các em đều đập loạn nhịp trong vòng vài phút tròn của cô giáo. Có thể thấy, các thầy cô giáo cũng có khiếu hài hước thượng thừa để so kèo với các đám học trò của mình. Các thầy cô giáo của các bạn ngày xưa thì như thế nào? Hai, thầy cô bị học sinh đem ra làm trò đùa. Nếu như trước đây hình ảnh thầy cô hiện lên quen thuộc, cùng với những chiếc áo dài trắng thướt tha hay quần đen, áo trắng, thì bây giờ trên bục giảng đã có nhiều màu sắc hơn, trang phục cũng đa dạng hơn. Tuy nhiên không ai ngờ rằng thầy cô say sưa giảng bài trên bục giảng thì lũ học trò ngồi phía dưới lại soi mói trang phục và đem đi so sánh một cách bá đạo mà dường như chỉ có học trò mới nghĩ ra. Ví dụ, như cô giáo mặc chiếc áo dài có phối như màu hồng, xanh dương, tím lên lớp thì ngay lập tức học sinh đem ra so sánh với hình nền điện thoại. Cô mặc áo dài màu xanh, tím, cam thì ngay lập tức lại so sánh ngay với những chiếc bút. Thậm chí có hôm, thầy cô nhỡ may mặc trùng màu với kéo, hộp bút hay bình nước của học sinh thì ngay lập tức có ảnh đẹp để so sánh. Mặc dù là nhân vật chính trong những bức ảnh, bị soi mói và đem ra làm trò đùa thế đấy. Nhưng chiếc hàng thầy cô không nỡ nào dằn lũ tiểu quỷ yêu này được. Suy cho cùng, cũng tại học sinh yêu quý giáo viên. Nhưng bố mẹ lúc sinh ra cho có thêm 500 trí tưởng tượng phong phú, kèm với 500 sức nghịch ngợm, nên mới quậy như vậy. Có khi thầy cô xem những bức hình này cũng được chẳng cười vỡ bụng vì ôi sao mà giống thế. Một, đặt biệt danh cho thầy cô giáo. Tiên học trò không bao giờ vừa lòng với những thứ sẵn có, luôn phải nghĩ ra những cái mới lạ, mang dấu ấn riêng của lứa tuổi mình. Đặt biệt danh cho thầy cô là một trong những màn tròn không thể thiếu của tuổi học trò đầy dữ dội. Với đầu óc tếu táo, lại khoái sổ Anh ngữ, như bạn đã đặt biệt danh cho thầy cô kiểu dịch sang tiếng Anh. Chẳng hạn, thầy giáo tên Long thì dịch là Mr. Dragon, cô Hải thành Missy, thầy Trương được gọi là Mr. School, cô tên Thủy là Miss Water, khiến ai nấy đều không nhịn được cười. Nhưng các đặc biệt danh tương tự như vậy không phải là hiếm đối với các bạn teen. Chẳng hạn thầy tên Tiên dạy môn sinh học, các bạn liền gọi là Cát Két tiên sinh, vì thầy có chiếc mũ cát két luôn đội trên đầu rất ngộ. Hay thầy giáo trẻ mới về trường tên Đại trở thành nạn nhân của trò đặc biệt danh với tên gọi là Đại ca. Hay thầy hiệu trưởng tuyệt vời ông mặt trời, thầy vật lý siêu nhân, vua trắc nghiệm, tiến sĩ gây mê vân vân. Những biệt danh dễ thương dành cho thầy cô đó phần nào đem lại sự gần gũi, thân mật, xóa mờ khoảng cách thầy cô trò và để lại một kỷ niệm đẹp của thời học sinh. Đây là Dương, biệt danh là Dương Hồn Nách, nhưng bây giờ đã không còn Hồn Nách nữa rồi mà chuyển sang Hầm Nách. Đây là Hải quần đùi hồng. Sở thích của Hải đó là đi dạo công viên và xem ông các bạn trai mây lớn. Bao nhiêu chiêu trò trong danh sách hôm nay bạn đã sử dụng để cho bạn bè và thầy cô của mình? Hãy comment con số bên dưới để mọi người biết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau trên kênh Thế Giới Hôm Nay.